Ở một ngôi làng nhỏ hẻo lánh, có một con chó kỳ lạ, nếu bạn không nhìn gần, có thể bạn sẽ nghĩ rằng nó là một cây lau nhà biết di chuyển. Lông chó không được chăm sóc trong thời gian dài, đã dính đầy đất và vụn cỏ. Tại sao nó lại trở thành như vậy? Nó có phải là một con chó hoang không? Nó đúng là một con chó hoang, nhưng người phụ nữ sống gần đó cho nó ăn mỗi ngày. Đến nay đã cho ăn được 5 năm, từ lâu người phụ nữ đã có ý định nhận nuôi con chó. Nhưng nó không cho phép bất cứ ai đến gần. Người phụ nữ này đã cho nó ăn suốt 5 năm, nhưng mỗi khi nhìn thấy cô ấy nó vẫn sẽ bỏ chạy. Mỗi khi ăn, cô ấy đều bỏ cơm vào chậu, đợi người phụ nữ đi xa, con chó mới đến ăn. Hàng xóm xung quanh nói, trước khi người phụ nữ chuyển đến, con chó này đã đi lang thang được 2 năm, chủ nhân của nó cũng đã chuyển đi từ lâu rồi. Nhìn con chó bẩn thỉu, người phụ nữ rất buồn phiền, cô ấy đã tự chăm sóc nó lâu như vậy, tại sao con chó lại không chịu chấp nhận bản thân mình? Và điều kỳ lạ là, mỗi lần con chó ăn xong, sẽ biến mất trong một khoảng thời gian, cho đến giờ ăn tối. Không biết nó đã đi đâu trong khoảng thời gian đó. Lông chó ngày càng dày, và càng ngày càng bẩn. Người phụ nữ lo lắng con chó sẽ bị bệnh, đã liên lạc với tổ chức bảo vệ động vật, hy vọng rằng với năng lực của họ, có thể giúp đỡ được cho chú chó thay đổi hoàn toàn. Với nỗ lực của tất cả mọi người, cuối cùng họ cũng phát hiện ra nơi ẩn náu của con chó. Đó là một ngôi nhà trống, từ lâu đã không có người ở, nhưng ở đây tất cả đều là dấu vết của con chó. Khi con chó nhìn thấy có người tới, nó đã nhanh chóng trốn thoát, hỏi thăm những người hàng xóm xung quanh và biết được, ngôi nhà trống là nhà của chú chó và chủ nhân. Chủ nhân của nó đã dọn đi từ 7 năm trước, và không bao giờ trở lại. Thật ra chú chó này đang chờ đợi chủ nhân của nó. Nó đã chờ đợi 7 năm, từ chối lòng tốt của người phụ nữ, chỉ vì lòng trung thành với chủ nhân của mình. Các tình nguyện viên đã đưa chú chó đến bệnh viện thú y, để tắm rửa và cạo lông cho nó. Nó khác hoàn toàn với hình ảnh cây lau nhà trước đó. Nó là một con chó rất đẹp, bác sĩ kiểm tra sức khỏe cho nó. Nó bị bệnh ngoài da, nhưng chỉ cần bôi thuốc đúng giờ, sẽ sớm lành thôi. Chú chó liệu có thực sự không có tình cảm với người phụ nữ? Chuyên gia hành vi động vật nhốt người phụ nữ và chú chó. Chính mình cũng đi vào. Chú chó nhìn thấy người lạ bước vào, có vẻ hơi sợ hãi, vô thức chạy về phía người phụ nữ. Điều này cho thấy trong lòng chú chó, địa vị của người phụ nữ rất cao. Chuyên gia muốn người phụ nữ chủ động tránh né con chó và giả vờ phớt lờ nó. Sau khi chú chó thấy thế, lại một lần nữa đến gần người phụ nữ, thậm chí còn ngồi trong lòng cô ấy. Người phụ nữ không ngậm miệng lại được vì sung sướng. Hóa ra, con chó đã sớm coi người phụ nữ như chủ nhân của mình. Thật là một con chó trung thành. Đừng đợi thêm nữa, mau cùng cô ấy có cuộc sống mới tươi đẹp hơn. Con sóc đất này là trùm ở đây, ngay cả mèo trắng bên cạnh nhìn thấy nó cũng phải nể sợ 3 phần. Chỉ thấy nó cẩn thận đi ngang qua con sóc đấy, vì chỉ sợ phát ra một tiếng động sẽ làm kinh động đến nó. Một cái nhìn của sóc đất cũng khiến mèo trắng giật mình, thế là nó vội vàng đuổi theo mèo trắng. Ta cho ngươi đi qua đây chưa? Còn không mau quay lại cho ta. Mèo trắng thấy vậy chỉ có thể chạy trốn. Con sóc đất nhanh chóng đuổi theo phía sau. Đừng nhìn vóc dáng nhỏ bé của nó, thực ra nó chạy rất nhanh. Mèo trắng bị nó dồn vào góc tường, ánh mắt sóc đất nhìn nó như muốn nói, xem ngươi còn chạy đi đâu được nữa. Đúng lúc sóc đất muốn tiến lên cắn nó, thì bà chủ mang bữa trưa ra. Con mèo trắng bị bắt nạt, thấy vợ nó cũng đi ra ăn cơm rồi, cũng cẩn thận bước ra, mặc dù ngay cả khi ăn cũng không dám buông lỏng cảnh giác. Những con mèo bình thường ăn rất chậm, nhưng cặp vợ chồng mèo này lại ăn vô cùng vội vàng, còn không ngừng cảnh giác phía sau lưng, chỉ cần không chú ý thì sẽ bị cắn vào mông. Con sóc đất đuổi mèo trắng đi, chiếm lấy bát thức ăn của nó, sau đó ngang nhiên ăn. Mèo trắng đành phải nhặt thức ăn vương vãi trên mặt đất. Con mèo trắng này sống đúng là không có tôn nghiêm gì cả. Bởi vì có sóc đất, nên vợ chồng mèo chưa có một ngày được ăn uống yên ổn. Ngay cả lúc nghỉ ngơi bình thường, cũng chỉ có thể leo lên một cái bàn rất cao, để tránh khỏi sự tấn công của sóc đất. Đôi vợ chồng mèo hiếm khi mới có được khoảng thời gian yên tĩnh như thế này. Lúc này nữ chủ nhân thật sự nhìn không nổi nữa, nên đã bắt con sóc đất lại, nhốt nó vào lồng, để cho nó một bài học. Mèo trắng sau khi nhìn thấy cũng thở phào nhẹ nhõm. Bây giờ chúng có thể thoải mái đi lại ở khắp mọi nơi, đi tìm chủ nhân để cảm ơn ơn cứu mạng trước, làm nũng để chủ nhân chơi cùng nó một lúc, sau đó bắt đầu tận hưởng quãng thời gian hạnh phúc. Nhưng trong lúc chúng đang tận hưởng niềm vui tự do, sóc đất cũng đang cố gắng hết sức để tìm cách vượt ngục. Chỉ thấy nó cắn từng thanh sắt trên nóc lồng, cuối cùng cũng tìm được lối để bỏ trốn. Cuối cùng con sóc đất cũng thuận lợi trốn ra được, lấy lại tự do bằng sự nỗ lực không mệt mỏi. Điều đầu tiên là nhảy xuống, chắc chắn nó phải đi tìm mèo trắng. Con mèo nhìn thấy nó đã trốn thoát nhanh chân bỏ chạy. Sóc đất đuổi theo sau. Lợi thế loài của mèo trắng thể hiện vô cùng nhuần nhuyễn, nó dễ dàng nhảy lên cao, tìm một nơi trú ẩn an toàn. Nhưng chuột chũi thì không thể, nó quá béo để leo lên được một cái bàn cao 30 cm. Cũng là một điều rất khó khăn. Cuối cùng nó đã thất bại,
Nhưng nó rất thông minh, dựa vào những chiếc lồng sắt bên cạnh thuận lợi leo lên. Mèo trắng thấy vậy liền lặng lẽ rời trận địa. Cứ như thế, cặp vợ chồng mèo lặng lẽ trốn thoát khỏi nơi này. Sóc đất vất vả lắm mới trèo lên được. Lên đến nơi lại không thấy mèo trắng đâu, vì thế liền nhanh chóng đuổi theo sang một gian phòng khác. Nó đi qua một hành lang dài, đến một gian phòng khác. Mèo trắng đang chơi trò trốn tìm với sóc đất. Rốt cuộc là nguyên nhân gì khiến con mèo này sợ con sóc đất như vậy? Bà chủ nhà nói gần đây tâm trạng của con sóc đất không tốt, là vì vợ chồng nó cãi nhau. Trước đây bọn chúng từng rất hòa thuận, nhưng gần đây tình cảm giữa chúng lại xuất hiện vấn đề. Vợ nó bây giờ rất không thích nó. Sóc đất không dám làm gì vợ, vì thế nó chỉ có thể trút hết giận sang con mèo trắng, đuổi theo, sau đó cắn loạn xạ vào mông con mèo. Thậm chí nhảy từ trên cao xuống, dọa con mèo sợ khiếp. Hành động bất thường của nó đã tạo ra bóng đen tâm lý cho mèo trắng. Vì vậy, chỉ cần nó nhìn thấy sóc đất nó sẽ tránh thật xa. Hy vọng vợ chồng sóc đất sẽ nhanh chóng làm lành, nếu không thì mèo trắng cũng sẽ gặp rắc rối. Con chó vàng này đã qua mắt được tất cả chủ quán ở đây. Chính là nhờ vào kích thước của nó mà các chủ tiệm trong thị trấn này đều rất quan tâm chăm sóc cho nó. Con chó vàng đang đói, nó sẽ đi tìm một cửa tiệm bất kỳ, đi vào trong cửa, nhìn vào trong bằng đôi mắt tội nghiệp. Vài phút nữa thôi, chủ tiệm sẽ mang thức ăn ra cho nó ăn. Lần này là món cá rán giàu dinh dưỡng. Nó ngửi ngửi, rồi ăn một miếng. Ông chủ đặt miếng còn lại xuống đất. Sau khi con chó ăn xong, nó lại liếm lưỡi, rõ ràng là chưa ăn no. Vì thế nó nhanh chóng chạy tới cửa tiệm kế tiếp. Chỉ cần nó đứng ở cửa, thức ăn sẽ dâng đến tận miệng. Nó vẫy vẫy cái đuôi, chờ chủ tiệm cho nó ăn. Cho dù đó là thịt cá dinh dưỡng và ngon miệng, hay là bánh bao bình thường, nó đều sẽ ăn hết, không kén ăn bao giờ. Ngay cả trẻ con khi nhìn thấy nó, cũng sẽ chia đồ ăn vặt trong tay cho nó. Nghe ông chú này nói, Đại Hoàng là một con chó hoang nổi tiếng ở đây, thường xuyên đến 8 nhà hàng này để xin ăn. Chủ nhà hàng còn cho rằng đó là một con chó hoang, đang trong thời kỳ cho con bú. Vì vậy, chỉ cần nó đi qua, sẽ cho nó ăn tất cả thức ăn thừa còn lại. Nhưng sự thật có phải như họ nghĩ không? Nhiều chủ tiệm cũng tò mò. Thế là hôm đó đi theo con chó vàng đến một căn nhà, tưởng là nó lại đi xin ăn, nhưng vừa qua đó để xem, đàn chó con chạy dưới đất, khiến chủ tiệm ngơ luôn rồi. Chó con thấy mẹ mình về, tất cả đều chạy qua. Thì ra mỗi ngày nó ăn nhiều như vậy, chỉ để có đủ sữa cho con bú. Chủ tiệm đếm kỹ lại, có tất cả 9 con chó con. Nhưng điều họ không thể ngờ tới là, bên trái có một người đàn ông đi qua gọi Mickey. Sau khi hỏi, thì mới biết đó là chủ nhân của con chó vàng. Khi biết con chó đi xin ăn, chủ của nó cũng rất bất ngờ, vì thế lấy thức ăn cho chó ra cho nó ăn. Nhưng Mickey chỉ ngửi ngửi, rồi lùi về phía sau, dường như không có chút hứng thú nào. Chủ nhân của nó cũng cảm thấy kỳ lạ, nói rằng gần đây Mickey không ăn thức ăn cho chó. Cho con bú xong một lúc, liền đi ra ngoài. Chủ nhân cũng tò mò muốn biết nó sẽ đi đâu, vì thế muốn đi tìm hiểu xem sao. Khi đến cửa tiệm đầu tiên, Mickey không có ở đây. Nghe chủ tiệm này nói nó vừa đi khỏi, vì thế chạy tới cửa tiệm kế tiếp, và đã tìm thấy Mickey ở đây. Nó thấy xấu hổ khi nhìn thấy chủ nhân đến. Chủ nhân vừa vuốt lông nó vừa nói lỗi là tại mình. Nó có tận 9 đứa con, mà mỗi ngày ông chỉ cho nó ăn thức ăn cho chó. Sau khi nhận ra vấn đề, họ đã gọi cho bác sĩ thú y. Sau khi kiểm tra, họ thấy sức khỏe của Mickey rất tốt. Còn nói vì chủ tiệm cho nó ăn nhiều cá, rất giàu protein, có thể cung cấp đủ sữa cho chó. Chủ nhân cũng đã làm thịt con gà mái trong nhà, dùng nước hầm để ngâm hạt cho Mickey. Ngửi thấy mùi thơm, nó liền chạy tới. Lần này nó ăn rất vui vẻ. Trong khi đó tin tức Mickey không phải chó hoang nhanh chóng lan truyền khắp thị trấn. Chủ tiệm đến thăm nó, nhìn thấy 9 chú cho con dễ thương nên vô cùng thích thú. Thế là chủ nhân quyết định chỉ cần là những chủ tiệm đã từng cho nó ăn, nếu muốn nuôi chó con, đều có thể lấy một con. Nếu tính như thế, trong thị trấn có 8 cửa tiệm, nếu sau khi tất cả đều nhận chó con, thì chỉ còn lại một con. Tôi có thể tự giữ lại nó để nuôi. Các chủ tiệm đều tán thành ý kiến của chủ nhân Mickey, đều tỏ ý muốn nhận một con chó con. Chủ nhân đã làm cho Mickey một cái thẻ tên. Từ đó trở đi, Mickey có lý do chính đáng là đến thăm con. Danh chính ngôn thuận đến ăn trực ở các cửa tiệm này. Gần đây có chuyện lạ xảy ra ở nhà một cô gái. Những vật dụng ban ngày được sắp xếp gọn gàng, sẽ trở nên lộn xộn vào sáng hôm sau. Ngay cả thùng rác cũng bị lật úp. Ban đêm sẽ bị đánh thức bởi những âm thanh kỳ lạ. Kỳ lạ hơn là, trong chậu hoa ở ban công lại có phân động vật. Cô gái đoán, ngôi nhà có thể bị động vật nào đó xâm nhập. Chuyện này đã kéo dài cả tháng rồi, nhưng vẫn chưa bắt được kẻ đột nhập. Điều này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của cô ấy. Cô ấy chỉ có thể nhờ chuyên gia động vật giúp đỡ. Để tìm hiểu vị khách không mời mà, nhân viên lắp đặt camera tại nhà cô gái. Vị khách không mời này, hóa ra là một con mèo con. Ban đêm nó đã lẻn vào nhà cô gái, phản ứng nhạy bén,
động tác linh hoạt, giống như một kẻ trộm, thành công qua mặt cô gái. Con mèo nhỏ vừa chơi đùa vừa tìm kiếm thức ăn, như thể đây là nhà của nó. Khi trời sáng, bóng dáng nhỏ bé biến mất trên ban công. Sau khi xem hình ảnh kẻ xâm nhập, cô ấy đột nhiên nhận ra, bởi vì cô ấy biết con mèo này. 1 tháng trước, cô gái tìm thấy nó ở trên hành lang. Vì lòng tốt, cô đã cho mèo ăn chút thức ăn. Sau đó con mèo đã biến mất. Cô ấy không nghĩ rằng nó sẽ đến nhà mình. Kiểm tra ban công, không có dấu vết của con mèo. Cửa kính ngăn cách giữa nhà kho được niêm phong chặt chẽ. Nhà cô gái ở tầng 4. Làm thế nào mà con mèo này có thể lên được? Liệu nó có thực sự bay qua bức tường không? Thì ra con mèo này thật sự trốn trong nhà kho. Nó đúng là từ khe hở lan can bò tới. Người ta ví mèo như chất lỏng đã không còn xa lạ. Nhưng điều này rất nguy hiểm. Cô gái nghĩ con mèo bị mắc kẹt trong nhà. Vì vậy, đêm đó cánh cửa đã được mở ra, để cho con mèo tự đi ra ngoài vào ban đêm. Con mèo đã tìm thấy cánh cửa. Nó chạy ra ngoài cửa, nhưng nó chỉ đứng ở cửa trong 2 giây. Sau đó nó đã chạy trở lại nhà, và tiếp tục vui chơi trong nhà. Con mèo này đã nghĩ gì? Khi tự do ở ngay trước mắt, mà nó lại từ bỏ. Các chuyên gia động vật đã đưa ra câu trả lời. Một con mèo con sống một mình, có lẽ đã bị bắt nạt bởi một con mèo trưởng thành. Khi con mèo cảm thấy thất vọng, nó đã gặp được cô gái. Một bữa ăn của cô đã làm cho mèo cảm thấy ấm áp. Vì vậy khiến nó nghĩ rằng đi theo cô gái sẽ được no bụng. Vì vậy nó đã nhân lúc cô gái không để ý, lẻn vào nhà cô ấy rồi lặng lẽ ở lại. Nhà này có mọi thứ mà mèo muốn: thức ăn, nước uống, nhà vệ sinh, đồ chơi. Nó đã thích nghi với cuộc sống hiện tại. Làm thế nào lại muốn thoát khỏi một môi trường thoải mái như vậy? Tuy nhiên, trốn trong nhà kho không phải là cách tốt nhất. Đến lúc ra ngoài để gặp ân nhân của mình rồi. Thành công dụ dỗ chú mèo ra ngoài. Bác sĩ thú y đã kiểm tra toàn thân cho nó và phát hiện nó hoàn toàn khỏe mạnh, không có bệnh gì cả. Khoảng thời gian ở trong nhà của cô ấy có lẽ là thời gian hạnh phúc nhất của nó sau khi lang thang. Nhưng sau đó nó sẽ càng hạnh phúc hơn, bởi vì sau này nó sẽ không bao giờ phải trốn tránh nữa, có thể thoải mái tận hưởng cuộc sống của chính